Trong tiệm mì gấu trúc, bạn sẽ điều hành một quán ăn mà ở đó gần như tất cả nguyên liệu đều là tự trồng tự nấu một cách khép kín. Các phong trào ăn uống healthy như Eat Clean, thực phẩm organic đang trở thành một yếu tố thời thượng hiện nay. Trong đó, việc chú trọng các món ăn làm từ nguyên liệu sạch, trồng một cách tự nhiên và không cần phân thuốc hóa học là mấu chốt cực kỳ quan trọng. Có một trò chơi đã cố tái hiện lại điều đó qua mô hình quản lý một quán ăn, đó là tiệm mì gấu trúc. Lúc đầu qua thông tin trên trang tải game, tôi chỉ thấy tiệm mì gấu trúc là một game quản lý quán ăn theo phong cách dễ thương tương tự nhiều tựa game khác từng chơi qua. Tuy nhiên sau khi đi sâu vào trải nghiệm, thì tôi nhận ra nó có điểm đặc biệt hơn, các tựa game quản lý quán ăn cùng thể loại. Thật đáng mừng khi không uổng công tải game về và chơi thử. Tiệm mì gấu trúc khởi đầu với nhân vật chính là một chú gấu trúc ở thành thị làm công việc văn phòng. Hàng ngày cứ bị quay cuồng trong công việc, và liên tục bị sếp vừa nhức mắng vừa hối thúc khiến chú gấu trúc cảm thấy chán nản. Sau khi nhận được một cuộc điện thoại khiến chú nhớ về quán ăn ở quê thời thơ ấu, chú gấu trúc của chúng ta đã xin nghỉ việc thu xếp đồ đạc trở về quê. Từ đây, chú được ông bác già để lại, cho cơ ngơi là một quán mì cũ cùng mảnh đất nông thôn rộng, nhưng tiêu điều do thiếu người chăm sóc. Thế là chú gấu trúc trẻ trở thành người chủ mới của tiệm mì từ đó, vực dậy công việc kinh doanh đưa tiệm mì trở về thời hoàng kim. Tiệm mì gấu trúc có gameplay cốt lõi theo phong cách quen thuộc của thể loại game quản lý quán ăn. Bạn sẽ là một chủ quán không trực tiếp làm việc nhưng sẽ thuê nhân công cho các khâu. Đầu tiên sẽ là đầu bếp, phục vụ bàn và nhân viên tiếp tân nhận khách. Công việc sẽ tiếp diễn và phát triển dần qua doanh thu của quán được xoay vòng. Dần dần quán sẽ mở thêm nhiều bàn ghế, đón nhiều khách hơn. Các nhân viên thuộc những khâu nhỏ hơn cũng được thuê như quét rác, người đứng bếp xào, người đứng bếp nướng. Bạn cũng bắt đầu mở được công cụ thu hút khách là chiếc trống to ở cổng, cứ gõ nhiệt tình tiếng động sẽ thu hút khách vào ăn. Điểm khác biệt của tiệm mì gấu trúc so với các game khác chính là nguồn nhập nguyên liệu. Nếu các game cùng loại đơn giản hóa việc này bằng một mini game hay một khâu nhập hàng từ bên ngoài, thì tiệm mì gấu trúc cho bạn hẳn một hậu viên để cung cấp mọi thứ. Bạn sẽ có thứ cơ bản nhất là mảnh ruộng rau. Ở đó sẽ chia ra các ô mỗi ô trồng một loại nông sản. Đó có thể là lúa mì, lúa gạo, rau cải, bầu bí, cà chua, ớt, thậm chí trồng cà sen. Kèm theo đó bạn cũng sẽ cần hai nhân sự là người chăm sóc vườn kiêm thu hoạch nông sản, và người vận chuyển gánh nông sản vào khu nhà chính để nấu ăn. Chưa hết, bạn còn có cả khu vực cối xay để tinh chế nông sản như xay lúa mì thành bột mì, xay đậu nành làm đậu hũ, ép mía ra làm đường. Đó chỉ là khu vực căn bản thôi, game sau đó còn mở thêm nhiều khu vực khác, như áo cá để lấy hải sản hay chuồng trại để nuôi gia súc. Tất cả đều cần hai nhân sự như ruộng rau. Các nông sản này liên quan trực tiếp đến menu của quán. Càng lên cấp cao bạn sẽ mở được nhiều nguyên liệu trồng trọt chăn nuôi kéo theo đó là nhiều món có thể nấu hơn. Một số món dùng lại các nguyên liệu có sẵn nhưng với cách phối trộn khác. Ví dụ hành lá có thể dùng cho món rau xào nhưng cũng có thể dùng nấu cháo hành. Nếu bạn vẫn cảm thấy chưa đủ bận rộn, tiệm mì gấu trúc còn cung cấp cho bạn hai mini game khác nhau để vừa thay đổi không khí vừa cày nguyên liệu. Mini game đầu tiên là xếp kim cương. Tuy nhiên game lại sử dụng một cơ chế khá là hiếm của thể loại xếp kim cương. Khi bạn ăn các hàng 3, 4, 5 khối giống nhau, chúng sẽ đổi thành một khối cao cấp hơn theo thứ tự. Xếp ra càng nhiều khối cao cấp càng nhiều điểm. Đặc biệt là khi ăn 4 bạn sẽ không mất lượt và ăn 5 được thưởng lượt. Chính vì vậy nếu khéo léo và gặp may bạn sẽ có một ván chơi dài và phần thưởng to bự. Mini game thứ hai là ghép bong bóng. Sẽ có một loại bong bóng rơi mỗi lượt như xếp gạch Tetris, nhưng các bong bóng này sẽ theo cơ chế ghép hai món. Hai trái bong bóng cùng loại sẽ nhập vào nhau tạo ra một bong bóng cao cấp hơn. Việc các bong bóng ra mỗi lượt sẽ là ngẫu nhiên, không nhất thiết phải là loại thấp nhất. Từ đây tạo ra một rắc rối đầy thú vị khi bạn cố xếp mọi thứ cho có trật tự. Tiệm mì gấu trúc vẫn còn nhiều khu vực thuộc loại cao cấp chờ được mở, như khu buffet ngoài trời, khu non bộ. Chỉ khi bạn đạt được một cấp độ nhất định nó mới mở ra, và cung cấp một mảnh ghép mới vào quán ăn. Thậm chí bên trong quán cũng còn nhiều vị trí mà phải tốn rất nhiều thời gian chơi mới mở được, như bàn đại tiệc là một ví dụ. Trải nghiệm chơi tổng thể của tiệm mì gấu trúc có thể nói là hấp dẫn khi bạn phải quản lý không chỉ quán ăn, mà cả dòng nguyên liệu cung cấp cho nó.
Bạn chỉ cần mở kho ra sẽ thấy ngay quán đang thiếu loại rau chay gì, và nhanh chóng ra ruộng để trồng thêm số lượng. Tuy vậy, đây là một game được thiết kế để chơi chậm. Các đoạn trúc vốn là tiền tệ chính sẽ bị cạn rất nhanh, vì các nhiệm vụ hầu hết đều buộc bạn phải mua sắm. Từ mua bàn ghế mới đến mua công thức nấu món mới, và tiền thuê hàng loạt nhân công trong quán ngoài đồng. Để tích đủ tiền đầu tư thêm cho quán buộc bạn phải sử dụng chiếc trống hút khách thường xuyên, rồi kiên nhẫn thu tiền từ từ. Bên cạnh đó bạn cũng có thể tận dụng các mini game với số lần miễn phí giới hạn. Nhìn chung bạn không thể chạy ào ào với game này mà phải chơi từ từ đùng đỉnh. Mặt khác, tiệm mì gấu trúc cũng có bán hàng bằng cách nạp tiền nhưng giá khá mềm. Chức năng quảng cáo cũng có khá nhiều nhưng không quá làm phiền bạn. Game khuyến khích bạn bấm quảng cáo nhưng không hề dí vào mặt bạn kiểu bắt ép. Bù lại nó kèm nút quảng cáo đổi thưởng ở một vài nơi, và có một bảng đổi thưởng từ quảng cáo riêng giúp bạn dễ theo dõi và tham gia nếu muốn. Nhìn chung thì tiệm mì gấu trúc là một game quản lý quán ăn được thiết kế khá rộng và hấp dẫn. Mặc dù đồ họa không thuộc dạng cực đẹp, nhưng thế giới trong game lại được mở rộng đáng kể. Đây là một sản phẩm rất thích hợp với những bạn thích chơi game một cách nhàn nhã không quá gấp gáp.